đời này phụ nữ luôn là những cánh hoa dịu dàng nhưng đầy kiên cường. Họ yêu bằng cả trái tim, sống bằng tất cả niềm tin và hy sinh không một lời oán thán. Dù có bao nhiêu bão tố đi qua, họ vẫn luôn giữ trong lòng một khoảng trời bình yên để che chở cho những người mình thương. Còn đàn ông, dù mang trong mình vẻ ngoài cứng rắn, nhưng đôi khi lại vô tình trở thành kẻ làm tổn thương người khác chỉ vì sự vô tâm, ích kỷ của chính mình. Có những sai lầm không đáng có, nhưng lại đủ để đánh mất một tình yêu, một gia đình hay thậm chí cả cuộc đời. Phụ nữ, họ tạo nên hạnh phúc. Đàn ông, đôi khi chính họ lại là lý do khiến hạnh phúc ấy vỡ tan. Nhưng liệu có phải số phận đã sắp đặt mọi thứ từ trước? Liệu một người phụ nữ yêu thương hết lòng có thể thay đổi được một người đàn ông vô tâm? Và liệu một người đàn ông có thể học cách trân trọng trước khi quá muộn? Hãy cùng bước vào những góc nhìn sâu sắc về 10 điều đẹp đẽ nhất của phụ nữ và 5 điều đáng tiếc của đàn ông, để hiểu hơn về những điều tưởng như hiển nhiên nhưng lại quyết định cả một đời người. Một, sự bao dung và thấu hiểu. Phụ nữ như dòng nước mềm mại nhưng không yếu đuối. Nước có thể chảy qua những khe hẹp, uốn mình theo từng ngóc ngách, nhưng cũng có thể bao trùm, vỗ về, ôm lấy những điều khô cằn nhất. Sự bao dung của một người phụ nữ cũng vậy. Không phải là chịu đựng mà là thấu hiểu. Không phải là nhún nhường mà là biết cách hòa giải những khúc mắc của cuộc đời. Trong cuộc sống, ai cũng có những lúc yếu lòng, ai cũng có những khuyết điểm và sai lầm. Một lời trách móc có thể làm tổn thương sâu sắc, nhưng một sự thấu hiểu lại có thể hàn gắn vết thương lòng. Khi một người phụ nữ biết lắng nghe, biết đặt mình vào vị trí của người khác, cô ấy không chỉ hiểu câu chuyện của họ mà còn hiểu cả những nỗi đau ẩn giấu phía sau. Có những lúc gia đình không tránh khỏi những tranh cãi. Người chồng bận rộn vô tâm, con cái ngang bướng, cuộc sống áp lực. Nếu chỉ biết trách móc, chỉ biết đòi hỏi thì vết nứt sẽ ngày càng lớn. Nhưng nếu biết đặt tay lên trái tim mình, lắng nghe bằng sự bao dung, ta sẽ thấy phía sau sự thô ráp là những mệt mỏi, phía sau sự lạnh lùng là những lo toan. Người phụ nữ bao dung không phải là người chịu đựng tất cả, mà là người biết chọn cách đối diện nhẹ nhàng hơn để giữ gìn sự ấm áp trong căn nhà của mình. Không ai trên đời là hoàn mỹ. Đôi khi vì quá kỳ vọng vào người khác, ta vô tình tạo ra áp lực cho chính mình. Một người chồng không phải lúc nào cũng đủ tinh tế để hiểu mọi cảm xúc của vợ. Một đứa con cũng không thể luôn ngoan ngoãn như mong muốn. Một mối quan hệ cũng không thể lúc nào cũng trọn vẹn như thuở ban đầu. Nhưng nếu có thể chấp nhận rằng không hoàn hảo mới là cuộc sống, thì lòng ta sẽ nhẹ nhàng hơn và hạnh phúc sẽ trở nên giản đơn hơn rất nhiều. Có người nghĩ rằng bao dung là chịu thiệt, là nhường nhịn đến mức quên đi chính mình. Nhưng thực tế, bao dung là một loại sức mạnh để vượt qua những cảm xúc tiêu cực, sức mạnh để giữ gìn những điều đáng trân trọng. Một người phụ nữ bao dung không phải là người im lặng trước bất công, mà là người biết dùng sự dịu dàng để cảm hóa, dùng sự thấu hiểu để hòa giải, dùng trái tim nhân hậu để giữ cho gia đình được bình yên. Một mái nhà ấm áp không đến từ sự hào nhoáng bên ngoài, mà đến từ những trái tim biết nhường nhịn nhau. Một xã hội bình yên không đến từ những luật lệ hà khắc, mà đến từ sự thấu hiểu giữa người với người. Chỉ khi biết đặt mình vào vị trí của nhau, ta mới có thể bao dung và yêu thương đúng nghĩa. Phụ nữ thường có thói quen lo cho người khác, nhưng quên mất bản thân. Họ chấp nhận những điều chưa hoàn hảo của người khác, nhưng lại nghiêm khắc với chính mình. Họ hy sinh quá nhiều mà không cho mình một khoảng lặng để nghỉ ngơi. Nhưng nếu muốn yêu thương người khác trọn vẹn, hãy học cách bao dung với chính mình trước. Hãy tha thứ cho những thiếu sót của bản thân. Hãy chấp nhận rằng mình cũng có quyền được yếu đuối, cũng có quyền được vấp ngã rồi đứng lên. Bởi vì phụ nữ như dòng nước, chỉ khi trong trẻo và bình yên từ bên trong mới có thể lan tỏa sự dịu dàng ra bên ngoài. Chị Lan kết hôn với anh Hưng khi cả hai còn rất trẻ. Những năm đầu cuộc sống hôn nhân không mấy dễ dàng. Hưng là một người đàn ông nóng tính, đôi khi cộc cằn và ít khi quan tâm đến cảm xúc của vợ. Những áp lực trong công việc, những gánh nặng tài chính khiến anh trở nên cáu gắt khó chịu. Đôi lúc anh về nhà trong trạng thái mệt mỏi, không muốn trò chuyện, thậm chí quên mất những ngày kỷ niệm quan trọng. Nhiều người phụ nữ trong hoàn cảnh đó có thể đã chọn cách phản kháng, trách móc, thậm chí buông tay.
Nhưng chị Lan thì khác. Chị không im lặng chịu đựng mà chọn cách lắng nghe và thấu hiểu. Chị biết rằng sự lạnh lùng của chồng không phải vì anh không yêu chị, mà vì anh đang mang trên vai những áp lực không nói thành lời. Những đêm muộn, chị lặng lẽ pha cho anh một ly trà nóng, ngồi bên cạnh không cần nói quá nhiều, nhưng vẫn khiến anh cảm thấy bình yên. Một lần, khi thấy chồng trở về trong trạng thái mệt mỏi, chị không trách anh vì đã quên ngày sinh nhật của mình. Chị chỉ nhẹ nhàng nói: "Em biết anh vất vả lắm. Chúng ta có thể mừng sinh nhật vào ngày khác, miễn là anh ở bên em." Câu nói ấy khiến anh Hưng lặng người. Lần đầu tiên anh nhận ra mình đã vô tâm đến mức nào. Và cũng lần đầu tiên anh hiểu rằng chính sự dịu dàng và bao dung của vợ đã giữ cho mái ấm của họ không bị rạn nứt. Từ đó anh thay đổi từng chút một. Anh học cách trò chuyện nhiều hơn với vợ, bớt nóng tính, bớt cộc cằn. Và điều kỳ diệu là hôn nhân của họ ngày càng bền chặt. Không phải vì chị Lan giỏi chịu đựng, mà vì chính sự thấu hiểu của chị đã đánh thức sự trân trọng trong lòng người đàn ông của mình. Bao dung không có nghĩa là cam chịu. Thấu hiểu không có nghĩa là bỏ qua tất cả. Đó là cách phụ nữ dùng sự mềm mại để cảm hóa, để giúp những người đàn ông bên cạnh họ trở thành phiên bản tốt hơn. Một gia đình hòa thuận không phải nhờ ai đúng ai sai, mà nhờ tình yêu đủ lớn để chấp nhận những điều chưa hoàn hảo của nhau. 2. Sự hy sinh thầm lặng. Giữa những ồn ào của cuộc sống, có những sự hy sinh không cần lời tán dương, không cần ai ghi nhận. Chúng lặng lẽ như ánh đèn khuya chờ đợi người trở về, như đôi tay chai sần vì lo toan, như những giấc ngủ chập chờn trong những đêm con sốt. Đó chính là sự hy sinh thầm lặng của một người phụ nữ. Một người mẹ có thể nhịn ăn, nhưng không thể để con đói. Đã bao lần mẹ nói rằng mẹ không đói, nhưng thực ra là nhường miếng cơm cuối cùng cho con. Đã bao lần mẹ lặng lẽ gom góp từng đồng, chỉ mong con mình có một bộ quần áo mới, có một bữa ăn đủ đầy hơn. Có những hy sinh không cần được nhắc đến, chỉ cần nhìn vào ánh mắt của một người mẹ, ta sẽ hiểu tình thương bao la ấy. Khi con cái trưởng thành, đôi khi ta quên mất những tháng năm mẹ đã vì ta mà gồng gánh. Ta quên rằng để con có thể lớn lên khỏe mạnh, đã có một người mẹ sẵn sàng chịu khổ, sẵn sàng nhường tất cả những gì tốt đẹp nhất mà bà có. Đêm về khuya, khi cả nhà đã chìm vào giấc ngủ, vẫn còn một người phụ nữ lặng lẽ thức bên ánh đèn. Là người mẹ canh giấc ngủ cho con, sợ con trở mình, sợ con bị lạnh. Là người vợ ngồi bên giường chăm chồng ốm, dù mệt mỏi cũng không dám ngủ sâu. Sự hy sinh ấy đôi khi nhỏ bé đến mức người ta không nhận ra. Một cốc nước ấm được đặt bên giường, một chiếc chăn được kéo lại cho ngay ngắn, một bàn tay đặt lên kiểm tra nhiệt độ giữa đêm khuya. Những điều ấy không ai nhắc đến, nhưng nếu thiếu đi, ta mới thấy nó quan trọng biết nhường nào. Có những giấc mơ bị gác lại, không phải vì chúng không đáng giá, mà vì có những thứ quan trọng hơn. Một người phụ nữ có thể từng có những hoài bão lớn lao, từng muốn theo đuổi đam mê, từng mong có một cuộc đời của riêng mình. Nhưng rồi họ chọn lui về phía sau để làm điểm tựa cho chồng, cho con, cho gia đình. Họ có thể đã từng muốn bay xa, nhưng lại chọn làm đôi cánh nâng đỡ người khác. Họ có thể đã từng muốn đi thật xa, nhưng lại chọn ở lại để giữ cho mái nhà được vững vàng. Không phải họ không tiếc nuối, không phải họ không có những phút giây tự hỏi nếu như, nhưng họ chấp nhận hy sinh vì hạnh phúc của những người họ yêu thương. Người phụ nữ không cần những lời khen ngợi. Họ không mong ai đó sẽ nhớ đến những hy sinh của mình. Họ chỉ cần thấy con cái khỏe mạnh, thấy chồng bình an, thấy gia đình được trọn vẹn, vậy là đủ. Nhưng đôi khi sự thầm lặng ấy lại khiến người khác xem nó như một điều hiển nhiên. Họ quên mất rằng để có một mái ấm bình yên, đã có một người phụ nữ luôn âm thầm đứng phía sau. Vậy nên nếu có thể, hãy trân trọng họ nhiều hơn. Hãy để họ biết rằng những gì họ đã làm không vô nghĩa. Hãy dành một lời cảm ơn, một cái ôm, một sự quan tâm nhỏ bé. Bởi vì dù họ không đòi hỏi, nhưng họ xứng đáng được nhận lại yêu thương. 3. Sự kiên cường đáng kinh ngạc. Có những nỗi đau tưởng chừng có thể đánh gục một con người, nhưng phụ nữ với sức mạnh tiềm ẩn của mình vẫn đứng dậy và bước tiếp. Họ có thể khóc trong đêm, nhưng sáng hôm sau vẫn mỉm cười. Họ có thể chịu đựng những tổn thương, nhưng không để nó nhấn chìm cuộc đời mình.
Sự kiên cường của họ không phải là sự gồng mình chịu đựng, mà là khả năng đứng vững sau mọi sóng gió. Một trong những vết thương sâu nhất mà một người phụ nữ có thể phải đối mặt chính là sự phản bội. Khi niềm tin bị đánh đổi bằng dối trá, khi tình yêu bị chà đạp, họ có thể đau đớn đến nghẹt thở. Nhưng họ không để nỗi đau ấy định nghĩa mình. Phụ nữ có thể đau lòng, có thể khóc, có thể cảm thấy mất mát, nhưng không yếu đuối. Họ không van xin tình yêu, không níu kéo những thứ không còn xứng đáng. Họ có thể mất một người, nhưng họ không mất chính mình. Qua những vết thương, họ học được cách yêu thương bản thân nhiều hơn, cách bước đi một mình mà vẫn vững vàng. Không ai có thể nói trước điều gì về cuộc đời. Có những người phụ nữ sinh ra đã chịu nhiều thiệt thòi. Có những người phải một mình gánh vác gia đình. Có những người trải qua bao đau thương nhưng vẫn không đánh mất niềm tin. Họ có thể là người mẹ đơn thân, một mình nuôi con khôn lớn. Họ có thể là người vợ gánh vác tất cả khi chồng sa cơ thất thế. Họ có thể là người con gái từ hai bàn tay trắng, tự mình gây dựng sự nghiệp. Qua bao thử thách, qua bao gian nan, họ vẫn mạnh mẽ như một cây cổ thụ, dù có bão tố cũng không thể quật ngã. Phụ nữ không phải là những đóa hoa yếu mềm. Họ có thể từng bị tổn thương, nhưng không để bản thân mãi chìm trong đau khổ. Họ biết cách lau nước mắt, biết cách đứng dậy và biết cách tiếp tục sống một cuộc đời ý nghĩa. Nụ cười của một người phụ nữ đã từng trải qua đổ vỡ không đơn giản chỉ là niềm vui, mà là dấu hiệu của một trái tim kiên cường. Đó là nụ cười của người đã học cách buông bỏ, học cách chữa lành và học cách yêu thương bản thân mình nhiều hơn. Cuộc đời có thể lấy đi của họ nhiều thứ tình yêu, sự tin tưởng, ước mơ, tuổi thanh xuân, nhưng không thể lấy đi sức mạnh nội tâm của họ. Phụ nữ có thể đau, nhưng họ không để đau khổ chi phối cuộc đời mình. Họ có thể gục ngã trong phút chốc, nhưng không chấp nhận nằm mãi nơi đó. Họ đứng lên bước tiếp và ngày càng mạnh mẽ hơn. Vậy nên, nếu bạn thấy một người phụ nữ vẫn mỉm cười sau bao sóng gió, hãy hiểu rằng đó không phải là sự may mắn, mà là cả một hành trình kiên cường. Họ không cần ai thương hại, chỉ cần được tôn trọng, bởi vì họ mạnh mẽ hơn những gì ta có thể tưởng tượng. 4. Sự thông minh và linh hoạt. Phụ nữ không chỉ là biểu tượng của sự dịu dàng và bao dung, mà còn là những cá thể đầy thông minh, linh hoạt trong cuộc sống. Họ không chỉ khéo léo trong cách đối nhân xử, thế mà còn có tư duy sắc bén trong công việc. Sự kết hợp giữa trí tuệ và bản năng mềm mại giúp họ vừa có thể trở thành những nhà lãnh đạo mạnh mẽ, vừa là người mẹ tinh tế trong gia đình. Phụ nữ ngày nay không còn chỉ bó hẹp trong vai trò truyền thống. Họ bước ra xã hội khẳng định bản thân trong mọi lĩnh vực, từ kinh doanh, công nghệ, khoa học đến nghệ thuật chính trị. Với khả năng quan sát nhạy bén và óc phân tích sắc sảo, họ dễ dàng thích nghi với những thay đổi và nhanh chóng tìm ra giải pháp cho vấn đề. Họ có thể đưa ra quyết định táo bạo nhưng không liều lĩnh, có thể điều hành doanh nghiệp một cách chiến lược mà vẫn giữ được sự mềm mại trong cách giao tiếp. Họ biết cách kết hợp giữa lý trí và cảm xúc, vừa cứng rắn khi cần thiết, vừa linh hoạt để ứng phó với những tình huống bất ngờ. Phụ nữ có khả năng thích nghi tuyệt vời. Họ có thể chuyển đổi giữa nhiều vai trò khác nhau mà vẫn giữ được sự cân bằng. Buổi sáng, họ là người lãnh đạo quyết đoán nơi công sở. Buổi tối họ trở về nhà, hóa thân thành người mẹ dịu dàng, chăm sóc gia đình. Không chỉ giỏi trong công việc, họ còn biết cách khéo léo xử lý những mối quan hệ xung quanh. Trong gia đình, họ là cầu nối giữa các thế hệ, biết cách dung hòa sự khác biệt giữa cha mẹ chồng con. Trong xã hội, họ có thể giao tiếp uyển chuyển, ứng xử tinh tế để xây dựng các mối quan hệ bền vững. Nếu đàn ông thường được ca ngợi bởi tư duy logic, thì phụ nữ lại có một thế mạnh không kém: trí tuệ cảm xúc. Đây là khả năng thấu hiểu bản thân, đồng cảm với người khác và kiểm soát cảm xúc một cách khôn ngoan. Nhờ IQ cao, họ có thể nhận biết những tín hiệu tinh tế trong giao tiếp, hiểu được suy nghĩ của người khác, ngay cả khi chưa được nói ra. Điều này giúp họ dễ dàng thương lượng, thuyết phục, tạo dựng niềm tin và duy trì sự hòa hợp trong các mối quan hệ cá nhân lẫn công việc. Trong thế giới không ngừng thay đổi, phụ nữ không chỉ biết cách thích nghi mà còn có khả năng sáng tạo mạnh mẽ. Họ luôn tìm ra những phương pháp mới, những góc nhìn khác biệt để giải quyết vấn đề. Họ không chờ đợi cơ hội đến mà chủ động nắm bắt, đôi khi dám rẽ hướng để tạo ra những con đường riêng cho mình.
Dù trong lĩnh vực kinh doanh, nghệ thuật hay khoa học, phụ nữ luôn thể hiện sự đổi mới và tầm nhìn xa. Họ không ngại thử thách, không sợ thất bại mà luôn tìm kiếm cơ hội trong khó khăn. Phụ nữ có thể đảm nhận nhiều vai trò khác nhau, nhưng điều đó không có nghĩa họ phải hy sinh bản thân để làm hài lòng tất cả. Họ hiểu rằng sự thông minh không chỉ nằm ở việc làm giỏi nhiều thứ, mà còn ở khả năng biết ưu tiên điều gì quan trọng, biết chăm sóc bản thân để giữ gìn năng lượng và tinh thần tích cực. Họ không ngại đặt ra ranh giới, biết khi nào cần cứng rắn, khi nào nên buông bỏ. Họ trân trọng giá trị của chính mình, không để bản thân bị cuốn vào những định kiến cũ kỹ, mà sẵn sàng theo đuổi con đường riêng với niềm tin và bản lĩnh. Người phụ nữ thông minh và linh hoạt, họ chính là những ngọn gió đổi thay, thổi bùng lên nguồn cảm hứng và tạo ra những điều kỳ diệu trong cuộc sống. 5. Tình yêu chân thành và chung thủy. Tình yêu của phụ nữ luôn mang một màu sắc đặc biệt, chân thành sâu sắc và đầy kiên nhẫn. Khi yêu, họ không chỉ đơn thuần trao đi cảm xúc, mà còn dành trọn tâm hồn và trái tim để vun đắp cho mối quan hệ. Họ không tính toán thiệt hơn, không đòi hỏi quá nhiều, chỉ mong người mình thương có thể hiểu và trân trọng tấm lòng ấy. Phụ nữ khi yêu thường nghĩ về tương lai nhiều hơn đàn ông. Họ không chỉ xem tình yêu là cảm xúc thoáng qua, mà là một hành trình dài nơi họ có thể gắn bó và đồng hành cùng người mình yêu qua mọi thăng trầm. Họ mong muốn sự ổn định, một mái ấm thực sự, nơi họ có thể tin tưởng và trao gửi cả cuộc đời. Sự chung thủy không phải là điều gì quá cao xa đối với họ, bởi ngay từ khi yêu, họ đã xác định chỉ hướng về một người duy nhất. Chính vì yêu chân thành, phụ nữ dễ dàng tha thứ những lỗi lầm nhỏ, chấp nhận những khuyết điểm của người mình thương. Họ không tìm kiếm một người hoàn hảo, mà chỉ mong gặp một người thật lòng trân trọng tình cảm của mình. Họ có thể nhường nhịn, có thể chịu thiệt một chút, miễn là mối quan hệ vẫn được giữ gìn, miễn là trái tim họ vẫn còn cảm thấy ấm áp khi ở bên cạnh người ấy. Nhưng cũng vì yêu hết mình, phụ nữ dễ bị tổn thương nhất. Khi niềm tin bị phản bội, khi tình cảm không được đáp lại xứng đáng, họ đau lòng không phải vì mất đi một người, mà vì mất đi những hy vọng, những mơ ước họ đã từng đặt vào tình yêu ấy. Một người phụ nữ chung thủy không dễ quên đi quá khứ, không dễ dàng buông bỏ một mối quan hệ, vì đối với họ, tình yêu không phải thứ có thể thay thế. Dù vậy, phụ nữ không vì đau mà mất đi lòng tin vào tình yêu. Họ có thể khóc, có thể đau, nhưng khi bước qua nỗi buồn, họ vẫn giữ trong lòng sự chân thành như thuở ban đầu. Họ tin rằng dù thế nào đi nữa, ở đâu đó vẫn sẽ có một người xứng đáng với tình yêu của mình. Họ không ngại chờ đợi, không ngại hy sinh, nếu tình yêu ấy thực sự xứng đáng. Có thể nói tình yêu của phụ nữ là một tình yêu lặng lẽ, nhưng bền bỉ. Họ không cần những lời hứa hẹn hoa mỹ, không cần những cử chỉ quá phô trương, chỉ cần một trái tim chân thành và một bàn tay luôn sẵn sàng nắm chặt. Đối với họ, tình yêu không phải là thứ để thử nghiệm, mà là điều họ muốn giữ gìn cả đời. Một khi đã yêu, họ sẽ yêu đến cùng, sẽ đi đến cuối con đường với người họ chọn, bất chấp những khó khăn hay thử thách phía trước. Vậy nên, nếu một người phụ nữ yêu bạn bằng cả trái tim, hãy trân trọng cô ấy. Đừng để đến khi mất đi rồi mới nhận ra tình yêu chân thành là điều hiếm có nhất trên đời. 6. Sự khéo léo trong giao tiếp. Phụ nữ có một sức mạnh vô hình nhưng đầy cuốn hút, đó là sự khéo léo trong giao tiếp. Một người phụ nữ biết cách sử dụng lời nói đúng lúc, đúng chỗ, có thể làm dịu đi những mâu thuẫn, mang đến bầu không khí dễ chịu và tạo ra sự kết nối giữa mọi người. Sự khéo léo không chỉ thể hiện ở những lời nói hoa mỹ, mà còn ở cách họ lắng nghe, thấu hiểu và truyền tải thông điệp bằng sự chân thành. Một người phụ nữ duyên dáng khi giao tiếp có thể biến một căn phòng ngột ngạt trở nên vui vẻ chỉ bằng một câu nói nhẹ nhàng hay một nụ cười đúng lúc. Họ biết cách chọn lời để không làm mất lòng ai, nhưng cũng không vì thế mà trở nên giả tạo hay khách sáo quá mức. Họ khéo léo trong việc bày tỏ quan điểm, luôn giữ được sự tinh tế trong lời nói để người đối diện cảm thấy thoải mái và dễ dàng tiếp nhận ý kiến của họ. Trong những tình huống căng thẳng, phụ nữ có khả năng làm dịu đi sự căng thẳng đó bằng sự mềm mỏng của mình. Một câu nói nhẹ nhàng nhưng sâu sắc có thể khiến người khác suy ngẫm. Một nụ cười đúng lúc có thể phá vỡ bầu không khí nặng nề. Họ không dùng lời nói để tranh cãi hay hơn thua,
mà dùng nó như một công cụ để thuyết phục, để kết nối và để mang lại sự hòa thuận. Sự khéo léo trong giao tiếp của phụ nữ còn thể hiện ở khả năng lắng nghe. Một người phụ nữ không chỉ biết nói mà còn biết cách nghe để hiểu, chứ không phải để phản bác. Họ biết cách đặt những câu hỏi tinh tế để gợi mở câu chuyện, biết cách phản hồi để tạo sự đồng cảm, khiến người đối diện cảm thấy được tôn trọng và thấu hiểu. Đặc biệt trong gia đình, sự khéo léo của người phụ nữ chính là chất keo kết dính các thành viên với nhau. Họ có thể xoa dịu những mâu thuẫn giữa vợ chồng, hóa giải hiểu lầm giữa con cái và cha mẹ, giúp gia đình trở nên ấm áp và hòa thuận hơn. Một lời nói đúng lúc có thể giúp chồng lấy lại tinh thần sau một ngày dài mệt mỏi. Một câu nói dịu dàng có thể khiến con trẻ cảm thấy an toàn và yêu thương. Trong công việc, phụ nữ có sự linh hoạt trong cách đối nhân xử thế. Họ có thể là người lãnh đạo mạnh mẽ nhưng vẫn giữ được sự tinh tế trong giao tiếp để tạo ra một môi trường làm việc hài hòa. Họ hiểu rằng lời nói có thể xây dựng nhưng cũng có thể phá vỡ một mối quan hệ. Vì vậy, họ luôn biết cách lựa chọn từ ngữ để đạt được hiệu quả giao tiếp cao nhất. Sự khéo léo trong giao tiếp không phải là điều có sẵn, mà là một nghệ thuật được rèn luyện qua thời gian. Đó không phải là những lời nói giả dối hay nịnh nọt, mà là sự chân thành được thể hiện một cách tinh tế. Một người phụ nữ biết cách giao tiếp không chỉ khiến người khác yêu mến, mà còn có thể tạo dựng được những mối quan hệ bền vững trong cuộc sống. Sự dịu dàng và ấm áp. Phụ nữ giống như ánh nắng ban mai, dịu dàng ấm áp và mang lại sự bình yên cho những ai ở bên cạnh. Dù đôi khi họ phải mạnh mẽ để đối mặt với những thử thách trong cuộc sống, nhưng tận sâu trong tâm hồn, sự dịu dàng vẫn là bản chất vốn có, là thứ khiến họ trở nên đặc biệt và đáng trân trọng. Sự dịu dàng của một người phụ nữ không phải là yếu đuối hay phụ thuộc. Đó là sự mềm mại đầy kiên cường, là sự bao dung không giới hạn. Một người phụ nữ có thể không cần nói quá nhiều, nhưng chỉ bằng ánh mắt và nụ cười cũng có thể mang lại cảm giác an yên cho người đối diện. Họ có thể không cần làm điều gì to lớn, nhưng cách họ lắng nghe, chia sẻ quan tâm cũng đủ để người khác cảm thấy được trân trọng và yêu thương. Trong gia đình, phụ nữ chính là chốn bình yên để ai đó trở về sau những bộn bề của cuộc sống. Một người mẹ với vòng tay ấm áp, một người vợ với ánh nhìn trìu mến, hay một người chị với lời dỗ dành dịu nhẹ, tất cả đều tạo nên sự gắn kết và tình yêu thương vô điều kiện. Đôi khi, chỉ cần một cái nắm tay, một câu hỏi quan tâm đơn giản cũng có thể giúp ai đó xoa dịu những mỏi mệt của cuộc sống. Sự dịu dàng của phụ nữ còn thể hiện trong cách họ yêu thương và chăm sóc. Khi ai đó gục ngã, họ không vội vàng trách móc mà nhẹ nhàng động viên. Khi ai đó mắc sai lầm, họ không lớn tiếng chỉ trích mà dùng lời lẽ tinh tế để giúp người khác nhận ra vấn đề. Sự ấm áp của họ không nằm ở những hành động lớn lao, mà chính ở những điều nhỏ bé, những quan tâm thầm lặng, nhưng lại mang đến cảm giác an toàn vô tận. Ngay cả khi đứng giữa giông bão, phụ nữ vẫn có thể giữ được sự dịu dàng trong tâm hồn. Họ có thể chịu tổn thương, nhưng vẫn không đánh mất niềm tin vào cuộc sống. Có thể trải qua những mất mát, nhưng vẫn sẵn sàng yêu thương. Chính điều đó khiến họ trở thành nguồn động lực và sự an ủi cho những người xung quanh. Một người phụ nữ dịu dàng không có nghĩa là họ yếu đuối hay cam chịu. Họ có thể mạnh mẽ trong công việc, quyết đoán trong những quyết định quan trọng, nhưng khi trở về với gia đình, họ vẫn là người vợ, người mẹ, người con gái luôn mang đến sự ấm áp. Dù cuộc sống có thay đổi thế nào, sự dịu dàng và ấm áp của phụ nữ vẫn là điều không thể thay thế. Đó là điều làm cho thế giới này trở nên nhẹ nhàng hơn, là lý do khiến ai đó luôn mong muốn được trở về, tìm thấy sự bình yên trong vòng tay của họ. 8 tấm lòng vị tha. Phụ nữ sinh ra với một trái tim bao dung và vị tha. Điều đó giúp họ dễ dàng tha thứ hơn đàn ông. Dù phải chịu nhiều tổn thương, họ vẫn chọn cách bước tiếp, tìm thấy những điều tích cực trong cuộc sống và giữ cho mình một trái tim không chất chứa oán giận. Sự vị tha của phụ nữ không phải là sự yếu đuối hay cam chịu, mà là sức mạnh tiềm ẩn giúp họ vượt qua đau khổ để hướng đến những điều tốt đẹp hơn. Khi một người đàn ông bị phản bội, anh ta có thể chọn cách quay lưng, giữ mãi sự giận dữ trong lòng. Nhưng một người phụ nữ, dù có khóc có đau lòng, nhưng sau cùng cô ấy vẫn có thể tha thứ và buông bỏ, bởi họ hiểu rằng
Giữ lại hận thù chỉ khiến bản thân thêm nặng nề, còn tha thứ giúp tâm hồn được nhẹ nhàng hơn. Không ít lần, phụ nữ bị tổn thương bởi chính những người họ yêu thương nhất. Có thể là một người chồng vô tâm, một người bạn phản bội, hay một người thân làm họ thất vọng. Thế nhưng thay vì oán trách, họ chọn cách bao dung, chọn cách tìm lý do để thông cảm, để bỏ qua. Không phải vì họ không biết đau, mà vì họ hiểu rằng cuộc sống này còn nhiều điều đáng để trân trọng hơn là cứ mãi đắm chìm trong hận thù. Trong gia đình, sự vị tha của phụ nữ chính là nền tảng giúp giữ gìn hạnh phúc. Khi chồng mắc lỗi, họ có thể giận, nhưng rồi vẫn bao dung. Khi con cái lầm đường, họ có thể buồn, nhưng vẫn sẵn sàng giang tay đón nhận. Sự tha thứ của phụ nữ không chỉ giúp gia đình thêm bền chặt, mà còn nuôi dưỡng sự yêu thương và gắn kết giữa những người thân. Sự vị tha cũng giúp phụ nữ mạnh mẽ hơn. Tha thứ không có nghĩa là quên đi tất cả, mà là cách họ học cách chấp nhận, học cách sống tiếp mà không để quá khứ trói buộc. Họ không để những tổn thương cũ ngăn cản mình yêu thương lần nữa, không để những sai lầm của người khác làm họ đánh mất niềm tin vào cuộc sống. Dù ở bất cứ vai trò nào, là mẹ, là vợ, là con gái, hay là một người phụ nữ độc lập, họ vẫn luôn giữ cho mình một tấm lòng bao dung. Đó không chỉ là đức tính, mà còn là sức mạnh giúp họ đối diện với mọi biến cố trong cuộc sống một cách nhẹ nhàng hơn. Một người phụ nữ vị tha không chỉ làm cho chính mình hạnh phúc, mà còn lan tỏa sự ấm áp đến những người xung quanh. Tha thứ là một món quà mà phụ nữ dành cho người khác, nhưng đồng thời cũng là món quà họ dành cho chính mình. Một món quà giúp họ sống an nhiên hơn, nhẹ nhõm hơn và yêu đời hơn. 9. Sự đảm đang và chăm lo gia đình. Phụ nữ từ xưa đến nay luôn được xem là người giữ lửa trong gia đình. Dù ở bất kỳ thời đại nào, họ vẫn mang trong mình sự đảm đang, khéo léo và tận tâm trong việc chăm sóc tổ ấm. Không chỉ quán xuyến việc nhà, họ còn biết cách cân bằng giữa công việc, tình cảm và cuộc sống cá nhân một cách đáng kinh ngạc. Người phụ nữ hiện đại không chỉ gói gọn cuộc sống trong gian bếp hay những công việc nội trợ. Họ có thể là một nhân viên chăm chỉ, một nhà lãnh đạo tài ba, hay một người phụ trách nhiều dự án lớn. Dù bận rộn với công việc bên ngoài, họ vẫn không quên nhiệm vụ của mình trong gia đình. Sau những giờ làm việc căng thẳng, họ trở về nhà tất bật chuẩn bị bữa cơm, dạy con học bài, lắng nghe những tâm sự của chồng và dành thời gian chăm sóc cho người thân. Sự đảm đang của phụ nữ không chỉ thể hiện qua những công việc cụ thể, mà còn qua cách họ duy trì sự hòa hợp trong gia đình. Họ biết cách làm dịu đi những căng thẳng, biết quan tâm, chăm sóc từng thành viên để ai cũng cảm thấy được yêu thương. Một gia đình hạnh phúc luôn có bóng dáng của một người phụ nữ chu đáo, sẵn sàng lắng nghe, thấu hiểu và hy sinh để giữ gìn sự yên ấm. Không ít phụ nữ phải gánh vác cùng lúc nhiều vai trò, vừa làm mẹ, làm vợ, làm con dâu, vừa là trụ cột kinh tế. Dù áp lực chồng chất, họ vẫn cố gắng chu toàn mọi thứ. Họ có thể thức khuya dậy sớm để hoàn thành công việc, rồi lại dành thời gian chăm sóc gia đình mà không hề than vãn. Đôi khi họ chấp nhận thiệt thòi, chấp nhận hy sinh những sở thích cá nhân để vun vén cho tổ ấm. Điều đáng trân trọng ở phụ nữ chính là khả năng cân bằng cuộc sống một cách khéo léo. Họ không chỉ lo cho chồng con mà còn biết yêu thương và chăm sóc chính mình. Dù bận rộn đến đâu, họ vẫn dành thời gian để làm đẹp, để đọc sách, để tận hưởng những khoảnh khắc bình yên riêng tư. Chính sự tự tin và độc lập này giúp họ duy trì được năng lượng tích cực, lan tỏa sự yêu thương đến những người xung quanh. Gia đình là nơi ấm áp nhất, là điểm tựa vững chắc nhất của mỗi người, và phụ nữ chính là người thắp lên ánh sáng của tình yêu thương trong ngôi nhà ấy. Sự đảm đang không chỉ đơn thuần là biết nấu một bữa cơm ngon hay giữ cho nhà cửa gọn gàng, mà còn là cách họ xây dựng, gìn giữ và vun đắp tình cảm giữa các thành viên. Một gia đình hạnh phúc, yên vui luôn có bóng dáng của một người phụ nữ biết yêu thương và hy sinh thầm lặng. Dù ở bất cứ vai trò nào, phụ nữ vẫn luôn tỏa sáng với sự đảm đang của mình. Họ không chỉ là hậu phương vững chắc, mà còn là nguồn động viên tinh thần cho những người thân yêu. Một người phụ nữ biết cách cân bằng giữa công việc và gia đình chính là hình ảnh đẹp nhất về sự mạnh mẽ, khéo léo và tận tâm mà bất cứ ai cũng phải trân trọng. 10. Khả năng truyền cảm hứng. Một người phụ nữ sống tích cực, có chính kiến,
biết yêu thương bản thân và những người xung quanh không chỉ mang lại niềm vui cho chính mình mà còn truyền cảm hứng mạnh mẽ đến những người bên cạnh. Sự lạc quan tự tin của họ là ngọn đèn thắp sáng tâm hồn người khác, giúp những ai đang chênh vênh trong cuộc sống tìm được động lực để bước tiếp. Phụ nữ có khả năng truyền cảm hứng không phải là những người hoàn hảo, cũng không phải là những người chưa từng vấp ngã. Họ có thể đã trải qua vô vàn khó khăn, nhưng thay vì chùn bước, họ đứng dậy mạnh mẽ đối diện với thử thách. Chính tinh thần kiên cường ấy khiến người khác nể phục và học hỏi. Khi một người phụ nữ dám theo đuổi ước mơ, dám vượt qua nghịch cảnh, cô ấy vô tình trở thành nguồn động lực cho những ai đang loay hoay tìm kiếm hướng đi cho riêng mình. Không chỉ vậy, phụ nữ còn truyền cảm hứng bằng cách yêu thương chính mình. Họ hiểu rằng giá trị của bản thân không nằm ở việc làm hài lòng người khác, mà ở cách họ tôn trọng và trân quý chính mình. Một người phụ nữ biết chăm sóc bản thân, giữ gìn sức khỏe, trau dồi tri thức và phát triển tâm hồn sẽ luôn tỏa ra một sức hút đặc biệt. Năng lượng tích cực từ họ không chỉ giúp bản thân hạnh phúc hơn, mà còn lan tỏa đến những người xung quanh, khuyến khích mọi người sống tốt hơn. Không cần phải làm điều gì to lớn, một câu nói động viên, một hành động nhỏ xuất phát từ trái tim cũng có thể tạo ra sức mạnh kỳ diệu. Khi một người phụ nữ biết lắng nghe, biết an ủi, biết chia sẻ câu chuyện của mình một cách chân thành, cô ấy đã trở thành nguồn cảm hứng để người khác có thêm niềm tin vào cuộc sống. Sự truyền cảm hứng không đến từ những điều xa vời, mà xuất phát từ chính cách một người phụ nữ đối diện với cuộc sống hàng ngày. Một bà mẹ đơn thân vẫn nỗ lực nuôi dạy con cái bằng cả trái tim. Một người phụ nữ dám bước ra khỏi vùng an toàn để theo đuổi đam mê. Một người vợ luôn giữ được sự dịu dàng và thấu hiểu trong hôn nhân. Tất cả đều là những câu chuyện truyền động lực cho những ai đang cần một tia sáng để tiếp tục con đường của mình. Phụ nữ không chỉ là những người giữ lửa trong gia đình, mà còn là những người thắp lên hy vọng, niềm tin và sức mạnh cho xã hội. Khi họ sống một cuộc đời đầy ý nghĩa, khi họ dám yêu thương, dám cho đi và không ngừng học hỏi, họ trở thành biểu tượng của sự kiên cường và đẹp đẽ. Chính điều đó khiến họ trở thành nguồn cảm hứng vô tận cho những ai may mắn được gặp gỡ và đồng hành cùng họ. Cổ nhân xưa, nơi chia sẻ những triết lý sống sâu sắc, bài học giá trị từ người xưa để giúp bạn hiểu hơn về cuộc đời và tìm thấy bình an trong tâm hồn. Nếu bạn yêu thích những nội dung này, đừng quên like để lan tỏa những điều ý nghĩa. Bình luận chia sẻ suy nghĩ của bạn để chúng ta cùng nhau bàn luận. Đăng ký kênh và bật chuông để không bỏ lỡ bất kỳ video nào. Chia sẻ video đến bạn bè và người thân để cùng nhau học hỏi những điều hay từ cổ nhân. Sự tương tác của bạn là động lực để kênh Cổ Nhân Xưa tiếp tục mang đến những nội dung chất lượng hơn mỗi ngày. Cảm ơn bạn rất nhiều